In vlog number 19, some of you suggested that I make a vlog in English. Well, here I am speaking English. In this vlog, I will share some tips on how to take the language in instead of merely learning it by heart. Apparently, everyone has their own learning style, and some of my advice might work for you, some might not. But hopefully, most of them in this vlog would be useful. Now, let's get into it. The first thing I'd like to talk about in this vlog is my English journey. The first time I was exposed to English was probably when I was very young, where we still had MTV channel with Backstreet Boys, Boyzone, NSYNC, Westlife stealing the hearts of millions of fans all around the world. But I didn't officially study English until I got into primary school. And I just started just like everyone else my age. I went to school, whatever the teacher said, I memorized it. Back then, I didn't even understand why we had to speak in a different language. Why don't we simply just say cá when we want to say cá? Why do I have to say fish? All I knew was it's something that my teacher asked me to do, and if I did it, my score would be good, my parents would be happy, and I would get rewarded. So I did it anyway. And while doing so, I realized that learning English is basically a memorization test. The more words and grammar you memorize, the better you do in English exams. And remember, at this point, English to me was just another subject I had to ace. And it stayed that way until I was in high school. When puberty hit and the inevitable identity crisis arose, I questioned myself about what I liked, what I didn't like. And the answer to why I had stopped enjoying learning English since secondary school was I had no meaningful purpose for it. In primary school, all of these new toys and favorite food as a reward for being good at English was worth it, totally. But starting from secondary school, they were not as attractive. And in high school, I needed more than a reward. I needed a clear purpose for whatever I was doing, including studying English. Unfortunately, back then, and even now in Vietnam, most people study it because they have to, not because they see its potential benefits. They need it for university entrance exams, they need it for work, they need it for English certificates to find a better job. And they only use it for those particular purposes, nothing else. Me, since high school, I have always wanted to learn English because A, I want to communicate effectively with the native speakers, B, to understand US-UK movies and songs, and C, most importantly, to learn everything else. You see, you can teach yourself literally anything if you have adequate comprehension of written and spoken English. Seriously, anything. Maths, chemistry, accounting, coding, how to play guitar, how to change a tire, and how to tie a tie, and tons of other practical things you can learn if you understand English. You don't even need to speak English properly to take advantage of those indefinite knowledge resources. Reading and writing skills are enough, and you only need them at a basic level with a basic vocabulary. So, back to my journey. Sorry, I got sidetracked a bit. Right, so now you know what my needs are. And if you're watching this vlog, I assume you also know how difficult the kind of English they teach at schools is. They always try to cram all of those unnecessarily complicated grammar, words, phrases, and idioms into the curriculum, and some of which aren't even often used by the native speakers. Yes, that's right. When I first came to Australia, I said abstruse instead of confusing or difficult to understand, and my Australian friend thought I was trying so hard to sound sophisticated that it sounded fake and unnatural. In addition to that, like I said before, studying English in Vietnam right now is still no more than a memorization test without the immersion into its culture. Whether it be American or British or Australian English, I think you should learn about the culture of where the language comes from, along with the technicality of the language, in order to use it naturally. For example,
If you know that in Australia, they often add the E after some words as a slang. So instead of saying breakfast, thing, politician, you can say brekkie, thingy, poly, and make your speaking sound much more native, much more natural. Also, it helps a lot if you have a solid foundation of pronunciation. If you know how words, when pronounced correctly, sound by learning how to read the phonetics in the dictionary. When you listen to people speaking English, whether it's on media or face-to-face, you can automatically translate those sounds into specific words in your head, and that is how you understand what they are saying. Ok, việc nói tiếng Anh mình xin phép dừng ở đây thôi, vì nói mỏi mồm quá. Rõ ràng là nói tiếng mẹ đẻ thì lúc nào cũng thoải mái hơn và mồm miệng thì cũng xuôi hơn. Như đã nói ở trên thì để có thể sử dụng tiếng Anh một cách tự nhiên thì chúng ta cần nhúng mình vào môi trường sử dụng thứ tiếng Anh tự nhiên đó, chứ không phải kiểu tiếng Anh hàn lâm học thuật. Vì vậy, lời khuyên đầu tiên về việc học tiếng Anh là xem phim và đọc sách báo thật nhiều. Phim ảnh thì xem với phụ đề tiếng Anh, sách báo thì chọn những thể loại viết về chủ đề thường ngày, chứ không phải báo khoa học hay tiểu thuyết viễn tưởng fantasy. Thấy từ nào hay cách diễn đạt nào hay thì nhớ lấy. Cá nhân mình thì mình không hay ghi lại chúng đâu, phần vì là mình lười, mà phần vì kể cả có ghi lại mà mình không dùng đến thì chỉ mấy ngày sau là mình lại quên thôi. Vì vậy là thay vì ghi lại thì mình cứ chăm chỉ đọc sách báo và xem phim thật nhiều. Tần suất gặp cái từ mới đó nếu mà nó được sử dụng bởi người bản xứ thì mình sẽ gặp nó nhiều lần. Và có thêm ngữ cảnh từ sách báo hay là phim ảnh nữa thì cái ngữ cảnh cụ thể đó sẽ giúp cho mình nhớ cái từ đó nhiều hơn. Vấn đề của lời khuyên này là nó sẽ mất nhiều thời gian để bạn có thể xây dựng được văn phong cũng như là vốn từ vựng tiếng Anh tự nhiên. Bù lại thì cái lối nói và lối viết của bạn thì sẽ tự nhiên hơn so với lúc trịnh trọng như khi đi thi. Nếu bạn là người mà cần tiếng Anh để đi thi, dù là đi thi đại học, thi chứng chỉ hay thi học sinh giỏi, thì nên dành thời gian đó để cày đề, thì có lẽ là nó sẽ giúp bạn đạt mục đích nhanh hơn. Một lợi ích khác của việc học bằng cách đó là khi mà mình dùng cách này để học từ mới hay học cách diễn đạt mới, thì mình thấy rằng là diễn đạt bằng tiếng Anh đơn giản hơn mình tưởng. Ví dụ thế này, trong phim hay sách, trong ngữ cảnh thông thường trong đời sống hàng ngày thôi nhá, khi muốn nói cởi quần áo ra thì người ta đơn giản nói là take off your clothes. Take là cầm lấy, off là bỏ ra, rất dễ hiểu đúng không? Nhưng nếu bạn không biết và cứ cố tìm một từ duy nhất mang nghĩa cởi và cố tra thì có thể bạn sẽ tìm ra từ disrobe hay undress là những từ khá formal và thường là người ta ít dùng. Ngoài ra thì song song với việc tiếp thụ thụ động qua báo chí hay phim ảnh như vậy thì cũng nên chủ động trong việc rèn luyện tiếng Anh bằng cách nghĩ bằng tiếng Anh. Ngay bây giờ đây, khi mà bạn đang ngồi trước máy tính, nhìn vào màn hình hoặc là nhìn xung quanh thấy đồ vật gì, thử nghĩ xem cái đó bằng tiếng Anh nói như thế nào. Rồi lát nữa đây, khi mà bạn xem xong vlog này, bạn di chuột tắt Chrome đi hoặc là tắt trình duyệt đi, thì hành động di chuột nói tiếng Anh như thế nào, trình duyệt tiếng Anh nói như thế nào, tắt một ứng dụng đi nói tiếng Anh như thế nào. Tức là nếu từng giây từng phút, mọi suy nghĩ, hành động, mọi thông tin bạn tiếp nhận mà bạn luôn có ý thức chuyển nó sang tiếng Anh, nhất là nếu dùng được những từ hay lối diễn đạt mà bạn học được từ sách báo hay phim ảnh nữa, thì tiếng Anh của bạn sẽ dần được thấm vào thành thói quen và giúp cho phản xạ tiếng Anh của bạn trở nên tốt hơn rất là nhiều. Lời khuyên tiếp theo là hãy có nền tảng về ngữ pháp và phát âm chắc chắn. Hai cái này thì mình đã từng nói rõ ở vlog số 20 và 22, các bạn có thể xem lại. Một khi mà bạn có hai nền tảng này vững thì những cái khác trong tiếng Anh chỉ đơn giản là những kiến thức phụ, nhỏ và không mất nhiều thời gian để bạn có thể hiểu cách sử dụng chúng. Tới một trình độ tiếng Anh thông hiểu nhất định, khi mà bạn gặp một ngữ pháp nào mới thì dù nó có mới nhưng bạn vẫn hiểu được ý nó muốn nói gì và chỉ đơn thuần là ghi nhớ nó thay vì phải cố tra xem nó là cấu trúc gì, sử dụng như thế nào trong tình huống nào. Vì thực ra thì bạn không cần những kiến thức đó trừ phi là bạn phải đi dạy về nó. Nhân nói về phát âm thì như đã nói ở vlog số 22 thì accent không quan trọng. Cái quan trọng là bạn cần biết phát âm đúng từng từ thôi là tự dưng nghe đã chuyên nghiệp hơn rất là nhiều rồi và người nghe cũng hiểu bạn hơn. Mình nghĩ là bạn chỉ nên tập trung thay accent khi công việc bắt buộc bạn phải làm như vậy. Ví dụ như khi bạn làm dẫn chương trình cho IELTS 8 chẳng hạn, và cũng chỉ nên thay accent sau khi đã nắm vững cách phát âm cũng như nói chuyện lưu loát bằng tiếng Anh mà không cần phải nghĩ. Nếu nền tảng tiếng ngữ pháp của bạn chưa vững và khi nói bạn vừa phải nghĩ ngữ pháp, vừa phải nghĩ từ mới, vừa phải nghĩ cách phát âm, lại vừa phải để ý cả accent nữa, thì speaking của bạn sẽ trở nên rất cứng, vấp váp và cuối cùng thì chả ra đâu vào đâu. Như các bạn có thể thấy thì phần nói tiếng Anh vừa rồi của mình nghe vẫn không ra giọng Mỹ, không ra Anh, không ra Úc gì. Nghe một phát là biết ngay là không phải là người bản xứ.
Nhưng vì mình phát âm đúng cả phần trọng âm luôn và không bị nuốt hay thiếu âm của một từ, nên mình tự tin rằng là các bạn vẫn nghe được khá rõ. Ngay cả từ vựng mà mình dùng thì cũng dễ hiểu, và trong môi trường làm việc chuyên nghiệp thì chỉ cần như thế là đủ. Và để speaking của bạn trở nên khác bọt, giống người bản xứ hơn, thì bạn có thể thêm một số trạng từ phổ biến mà người ta hay dùng mỗi khi nói, như absolutely, completely, certainly, literally. Ban nãy khi mình nói tiếng Anh bên trên thì mình cũng dùng mấy từ kiểu như vậy đấy. Lời khuyên tiếp theo là về việc học IELTS hay bất kỳ chứng chỉ tiếng Anh nào khác. Ở Việt Nam thì mình thấy có rất nhiều bạn cứ có bằng IELTS điểm cao là tự tin mở lớp dạy, và cũng nhiều bạn cứ thấy người khác có điểm IELTS cao ngất ngưởng là đâm đầu vào xin học, mà cả hai bên đều không hề nghĩ tới vấn đề quan trọng nhất của việc học, đó là tính hiệu quả. Có chứng chỉ tiếng Anh cao chỉ có nghĩa là họ biết cách để đạt điểm cao trong kỳ thi đó, chấm hết. Nó không có nghĩa là họ có kỹ năng sư phạm để truyền đạt lại kiến thức của họ một cách có hệ thống và hiệu quả. Thậm chí là ở một số trường hợp nó cũng không có nghĩa là họ biết sử dụng tiếng Anh hiệu quả trong thực tế. Ở bên Úc này thì mình từng biết vài bạn du học sinh Việt Nam sang đây với IELTS đầu vào 6.5, 7.0, với 7.5 thậm chí là 8.0 listening, mà khi đi học trên giảng đường thì không nghe được vì cách nghe thực tế khác rất nhiều so với việc nghe những audio rõ ràng với chất lượng MP3 tuyệt vời khi đi thi IELTS. Rồi khi thi nói IELTS, nhiều bạn vẫn có thể đạt điểm cao nhờ học thuộc script chuẩn bị từ trước, nên khi đi phản xạ tiếng Anh thực tế thì các bạn lại nói vấp do không có chuẩn bị gì cả. Vì vậy, nếu bạn đang đi tìm học tiếng Anh ở đâu thì hãy xin học thử 1-2 buổi để xem cách họ giảng giải kiến thức thế nào, họ có thực sự quan tâm tới mức độ hiểu bài của bạn hay không, và giáo án của họ có hệ thống hay không, rồi hẵng đóng tiền nhé. Và lời khuyên cuối cùng là it's okay to make mistakes. Chúng ta không phải được sinh ra ở nước nói tiếng Anh, nên việc giao tiếp bằng tiếng Anh của chúng ta, dù có trở thành phản xạ đi chăng nữa, thì cũng vẫn có phần tính toán ở trong đó, chứ không thể thành bản năng như người bản xứ được. Và đã tính toán thì kiểu gì cũng có lúc mắc sai lầm. Ngay cả bây giờ thì khi đã ở Úc được gần 10 năm rồi, thi thoảng khi giảng bài trên lớp, đặc biệt là khi nào mà mình phấn khích quá, mình vẫn mắc lỗi ngữ pháp như quên số ít số nhiều, quên chia động từ phân từ 2, và đôi khi thì mình cũng không biết từ mới nữa. Và bản thân mình thấy điều đó rất là ổn, thậm chí là sướng, bởi vì điều đó có nghĩa là mình sẽ không bao giờ hết cái mới để học. Mỗi tối mình vẫn dành ra ít nhất nửa tiếng để đọc tiểu thuyết, và mình vẫn bắt gặp những lối diễn đạt hay từ mới mà mình muốn nhớ. Vấn đề là mình cố gắng rèn luyện sao để phần lớn thời gian mình vẫn nói đúng cả về phát âm hay ngữ pháp mà không cần phải nghĩ quá nhiều. Còn những cái lỗi sai kia, nhỏ nhỏ kia thì mình sửa được luôn thì mình sửa, còn không thì tự nhắc mình lần sau không nhắc lại nữa là được. Ok, trước khi kết thúc vlog này thì mình sẽ bonus thêm một số lỗi phát âm phổ biến của người Việt khi nói tiếng Anh nhé. Lỗi thứ nhất là về cách đọc số kết thúc bằng teen và t, 19 và 90. Những số nào kết thúc bằng teen thì trọng âm từ là vào từ teen, 19, 13. Còn kết thúc bằng t thì trọng âm là vào từ trước nó, 90, 30. Lỗi thứ hai là cách đọc âm the và âm the. Âm the này thì được đọc bằng cách là bạn đưa lưỡi giữa hai hàm răng, sau đó xì hơi ra. Âm này thường khá phổ biến, ví dụ như thing, think, thanks, hay tên vị thần sấm Thor. Nhưng nhiều bạn ở Việt Nam hay đọc từ này thành thờ, ví dụ như thing, thanh. Âm the đọc bằng cách cũng đưa lưỡi giữa hai hàm răng, nhưng thay vì xì hơi thì bạn rung lưỡi như khi bạn đọc chữ r vậy. Đầu tiên là đưa lưỡi giữa hai hàm răng, sau đó rung lưỡi. Âm the này thì cũng phổ biến không kém, có trong then, this, that, these, those, the. Ở Việt Nam nhiều bạn đọc từ này thành giờ trong di rời, giống giờ đờ vậy đó. Then, zit, that, vân vân và vân vân. Lỗi thứ ba là đọc không đủ âm. Đa phần là thiếu âm cuối, như is thì nói thành e, about thì nói thành about, enough thì đọc thành enough. Ngoài ra thì nhiều bạn hay gặp khó khăn trong việc phát âm các từ có âm L cuối như girl chẳng hạn. Để phát âm được thoải mái các từ này thì các bạn cứ đọc bỏ chữ L đi, đọc cái từ mà không có chữ L trước, sau đó là thêm ở cuối. Ví dụ girl thì đọc girl trước, sau đó L sau, girl, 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 girl. Bệnh đọc không đủ âm thì cũng có thể là thiếu âm ở giữa. Ví dụ như từ point, nó là point, chứ không phải là pon. Bạn đọc là pon là ra từ khác đấy. Hay là time, hay được đọc ở Việt Nam là tam hay là time, nhưng thực ra phiên âm của nó là ti,
Thai. Không phải là A mà là I. T-I, Thai. Và M cuối thành Thai. Time, time. Lỗi không đọc đủ âm này có thể nói là lỗi phổ biến nhất trong các lỗi phát âm, nên mọi người cố gắng tra lại phiên âm ngay cả những từ mà từ trước tới giờ các bạn nghĩ là mình đọc đúng nhá. Có thể là bạn sẽ bị bất ngờ đấy. Lỗi thứ tư là đọc không đúng trọng âm. Đây là lỗi mà chỉ cần bạn sửa được lỗi này, cảm nhận của mọi người về khả năng tiếng Anh của bạn chắc chắn là sẽ khác. Âm thanh mà bạn phát ra cũng sẽ sang chảnh hơn, ngay cả khi bạn đọc thiếu âm hay là nói sai ngữ pháp. Nếu bạn đọc không đúng trọng âm thì dù từ có đơn giản tới mấy thì người bản xứ cũng không hiểu bạn muốn nói gì đâu. Ví dụ như water mà bạn đọc thành water là người ta sẽ phải nhăn mặt đoán đoán rồi mới hiểu được là bạn muốn nói cái gì. Vì vậy, nếu ngữ pháp chưa chắc thì chí ít là trọng âm phải đúng để giúp cho mình nghe sang chảnh hơn nhá. Lỗi thứ 5 là phát âm những âm bật hơi. Ví dụ như từ p thì nói thành p. K thì phát âm thành g, như pen thì đọc thành pen. Cat thì đọc thành cat. Điều này là do các bạn đang cố đưa những âm thanh của tiếng Anh về tiếng Việt để nói cho dễ. Và cái cách nói như vậy thì sẽ làm cho việc nói tiếng Anh của các bạn mất chuẩn, nếu không muốn nói là nghe sẽ bị phèn. Vì vậy là nên tránh nhá. Vậy là từ cuối vlog rồi. Rất mong là vlog này sẽ giúp được các bạn ít nhiều trong việc học tiếng Anh. Còn bây giờ, tạm biệt và hẹn gặp lại.